Xin chào các bạn. Bạn đã bao giờ thấy ai chữa bệnh như thế này chưa? Thầy chữa bệnh trưởng cô gái muốn qua thế giới bên kia luôn. Hay tình huống này, không hiểu hai đại cao thủ võ lâm này từ đâu xuống mà đứng giữa đường múa quyền cước, khiến người đi đường phải khiếp sợ. Thật ra thì ở Việt Nam, chỉ cần một chiếc camera an ninh hay một chiếc điện thoại tình cờ bật lên cũng có thể ghi lại những khoảnh khắc khiến người xem phải lạnh sống lưng. Hôm nay, hãy cùng mình khám phá những cảnh tượng có 102 ở Việt Nam khiến người đứng ngoài khiếp sợ, được camera vô tình quay lại nhé. Mới xe đang chạy rất cùng mấy đi ra. Được mệnh danh là xứ sở thần tiên nên cách chữa bệnh ở An Giang cũng không giống người Trần. Không hiểu vỗ vẩy hết bệnh hay bệnh thêm, mà đến tận Hà Nội còn nghe tiếng bốp. Rồi đứng lòng lại đặt ra lại, đặt ra lại. Thanh niên quyết định đi xe ghép để tiết kiệm. Nào ngờ chủ xe ghép với con bò, khiến anh chàng cạn lời. Vậy là tiết kiệm dữ chưa các bạn? Không biết có mâu thuẫn gì mà hai cao thủ võ lâm hẹn nhau so tài, khiến nhiều người đi đường hết hồn. Bạn biết họ thuộc môn phái nào thì comment trong phần bình luận nhé. Đó, đây là tác hại của rượu bia nè. Nó nói rồi không chịu nghe, nó nhậu ít thôi mà cãi. Nó cái này có hại, cãi bây giờ ngồi đó chưởng treo nó. Cái này là tác hại nè, nó đi. Nghiệp quật là có thật các bạn à. Cô gái đã treo chọc con chó và bị nó rượt chạy ngã sấp mạch. Sao mà đỡ được? Sao mà đỡ được? A few moments later. Chưa hết, cô vừa định đem quanh cái thau đồ ăn của con chó và cái kết lại tiếp tục bị đụng đầu vào cửa cuống. Ai cũng biết khi khấn vái điều gì, người ta hay khấn thầm trong đầu. Thế nên màn cầu xin bề trên của cô gái có khi nào làm tổ tiên giận mình nghĩ đổ luôn không các bạn? Con xin bề trên cho con thiệt hơn năm nay. Phát lên, tiến tới tương lai tí đi trong tay tinh thần thông thai. An bình an giờ đâu bình an giữ thêm bát vàng. Nếu có làm ăn sẽ vất tay lên như đại bàng. Camera vô tình quay được cảnh shipper giao hàng, nhưng nó lạ lắm các bạn à. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Không biết có phải lần đầu gặp cảnh sát giao thông Việt Nam hay không, mà cô gái nước ngoài lại đắm đuối nhìn như thế. Ngày trước bố bảo đẻ con gái cho Thùy Mỹ nết na. Giờ nhìn cảnh cô gái múa may quay cuồng, ông bố chỉ có bất lực. Rồi, tới công chuyện này. Camera vô tình quay được hành động gây sốc của người phụ nữ khi ngang nhiên lấy cả thùng rác công cộng để đem về nhà. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Sang tăng giá nên thay vì chạy tới nơi, giao tận tay cho khách hàng, shipper lại bày hết những đơn hàng ra đấy cho của ai nấy lựa. Chỉ muốn tròn chồng cho vui, người phụ nữ không ngờ lại phát hiện ông chồng vậy mà nhát gan như cái.
Dừng đèn đỏ nhưng đợi mãi không thấy chuyển sang đèn xanh. Người đi đường nhìn lên thì tá hỏa. Kiểu này thì bao giờ mới đi được đây các bạn? Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại đèn luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Thôi, trời ơi, thôi. Thôi, tôi sợ lắm, thôi, tôi không quay lại. Thôi, làm đi tôi không biết. Người đi đường đã sốc toàn tập với cách mà thanh niên đi xe máy nghĩ ra để không bị cảnh sát giao thông xử phạt. Thông minh lắm. Đang đứng mua vàng thì một tên cướp bất ngờ xông vào, đập bể tủ kính để cướp. Trước tình cảnh đó, mặc dù chạy nhưng cô gái vẫn không quên ly matcha. Giận bố, cậu bé quyết định bỏ nhà đi bụi. Trước khi đi, cậu còn chốt câu khiến người bố và cả cõi mạng giận mình: khi nào con giàu thì bố đừng hối hận. Bây giờ con tự bỏ nhà đi nhá. Nhá, đừng có về nhà này nữa nhá. Đấy, qua trời mưa này, ra đây qua trời mưa. Đấy, nó bỏ nhà đi rồi. Đấy, chào tạm biệt ông bà đi. Đấy. Con kêu gì đứa đây. Đấy, đi lên. Đấy, trời mưa rồi, không đi đấy. Con cái bỏ nhà đi rồi. Khi nào rồi thì bố đừng hối hận. Giờ không hối hận đấy. Lắp kính chống nhìn trộm, nhưng không phải chống người bên ngoài nhìn trộm, mà chống người trong nhà nhìn trộm ra bên ngoài, khiến chủ nhà bất lực toàn tập. Tao lấy mày. Đến quán cà phê bạn hẹn, chàng trai định đi tách cho nhanh, mà không ngờ vấp chân ngã nhào. Có lẽ từ nay anh chàng sẽ không quay trở lại quán này thêm lần nào nữa. Một hành động đáng sợ của người Việt đã được camera vô tình quay lại. Đổ xăng xong, thay vì đưa tiền như bình thường, tài xế ô tô lại ngồi trong xe rồi ném tiền qua cửa sổ về phía nhân viên bán xăng. Cậu bé tò mò liệu bình hoa decor của mẹ có cháy không? Thế là cậu châm lửa, khiến cả nhà được một phen hú hồn. Vậy nên nhà có trẻ nhỏ, mọi người nên trông giữ cẩn thận và đừng để trẻ nghịch bật lửa nhé. Review bình rượu ngâm nhân sâm của mình, nhưng cộng đồng mạng được phen hú hồn bởi nguyên liệu ngâm rượu lạ quá. Bây giờ cảm giác nó nhức cái đầu bà con. Nhức cái đầu rồi. Dạo này hay gặp khách khó tánh, cô gái liền đổi dao mổ bánh mì. Từ đó cô nói thấy ai cũng dễ tính. Rồi, mày xong rồi. Người đàn ông đang tập để có cơ bụng sau múi, nhưng khi hai thằng bạn ôm bia, ôm mồi đến, nếu là bạn thì bạn sẽ phản ứng thế nào? Được. Hào hát. Hai con chó đang cãi nhau chí chóe thì bỗng dưng im bặt khi nghe tiếng hàng xóm cãi lộn. Thì ra cờ hó cũng biết hóng chuyện các bạn à. Vất vả cả cái Tết mới được tí tiền lì xì. Chính vì vậy mà cô bé mày không cảm xúc khi phải đưa hết tiền cho mẹ giữ hộ sau Tết. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Xe bánh mì này đã được dân anh chị bảo kê, nên ngày nào chủ quán cũng phải nộp phí bằng một ổ bánh mì. Ui giời ơi.
Tập thể dục thể thao là hành động tốt, nhưng các chị đem cả đoàn đội ra chắn ngang đường để tập kiểu này thì liệu có ổn không các bạn? Đúng hôm sinh nhật nhỏ bạn thân, chàng trai đã có hành động đầy bất ngờ khi dừng đèn đỏ. Anh chàng đã nhờ mọi người cùng nhau chúc mừng sinh nhật bạn mình. Mọi người ơi, hôm nay là sinh nhật bạn của em và từ sáng tới giờ chưa ai chúc cả. Mình cùng em hát một bài cho các thân được không ạ? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ôi, cảm ơn ạ, cảm ơn mọi người ạ. Không muốn ăn mà mẹ cứ bắt ép ăn, cô bé đã có màn phản ứng khiến bố mẹ viêm màng túi. Thấy học sinh ngủ gật trong lớp, cô giáo không hề quát mắng hay phê bình, mà chỉ gọi cuộc FaceTime nhờ phụ huynh gọi hộ con mình dậy. Gì? Mẹ nói thế nhưng mà vẫn không biết gì. Đối thì gọi nó dậy đấy. Trời ơi! Nghe mày mẹ đây. Không biết thực hiện phi vụ gì mà toàn bộ cơ thể của cậu bé được bao trùm bởi sình bùn và đi về rồi vô thẳng vòi nước rửa. Nhưng chuyên nghiệp lắm, chắc đây không phải lần đầu. Trời đất, cô dễ thương không? Dễ thương ghê chưa? Nó vậy đó. Em cháu mà. Thấy cô gái ngồi bên bệ cửa sổ tạo dáng để chụp hình là nghi rồi. Và cái kế chẳng sai khi cô nàng lọt luôn qua cửa sổ. Đi coi bói, thầy kêu kiếm nam tuổi tuốt xong nhà để được may mắn cả năm. Nhưng kiếm mãi không có ai, chàng trai liền dùng giải pháp khác, khiến ai cũng cạn lời. Liệu có hiệu quả không các bạn? Xe container được cho là bị mất phanh, suýt thì lao vào đoàn người đang đưa tang. Nhưng may mắn là tình huống nguy hiểm đã được ngăn chặn, không thì chắc toang. Lùi mạnh vào. Không. Đi du lịch Việt Nam, anh chàng người Nga lần đầu được thưởng thức ẩm thực Việt. Nó ngon đến mức anh không biết phải diễn tả thế nào ngoài việc liên tục lắc chuông của quán. Từ hình ảnh camera quay được, không hiểu vì sao hai cái vọng khác nhau nhưng lại đứt dây cùng lúc, khiến 4 người được phen êm ông. Hành động nào trong video theo bạn là đáng sợ và gây sốc nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!